Hello các bạn nha, hôm nay mình sẽ chơi đối kháng nha các bạn. Đối kháng là tốc đánh ra súng. Mình chơi thôi. Mình chơi tốc đánh ra súng trước đi. Sao chưa được ta? Wow. Rồi, rồi. Đã đi quá tạm thời luôn rồi. Đúng là xung cho mình. Mày tập kỹ năng của tao quá mày. Wow. Ôi trời ơi, anh hai cho tôi kìa. Anh hai cho tôi đẹp trai đấy. Mình phải test khớp Fuji 3 nữa. Ôi được đồng quá. Tôi bộ này nó lại từng được đồng. Thôi mình lại được. Mình sẽ test khẩu súng chi 3. Các bạn tìm tổng khẩu chi 3. Súng chi 3. Các bạn nào không tìm thì cùng em biết. Các bạn nào không tin thì các bạn hãy tạo file ai để chơi. Đây tìm mày quá. Ôi dồi ôi, nhà bên kia heo cánh heo canh. Heo canh. Ôi hết rồi nha. Rồi ôi, không tao mới nhớ luôn. Đừng vậy, xem nhau tranh như nào. Mình sẽ tham gia rồi. Bây giờ một bạn trốn. Chạy trốn. Phá xe. Dưới đâu. Mình sẽ tranh cài nó. Không cho nó chạy. Đây rồi. Chào bạn. Chào bạn. Chào bạn. Thôi. Cho tôi rồi, cô được lấy.
Chị ba đâu rồi? Đi kiếm nhà đấy không ánh nào. Chị con rồi bảo rồi già đi đâu rồi? Một có một còn một bốn. Đấy, một phút nói cái đó kiểu một bịch, hai bịch. Rồi rồi, chị ba đi đâu rồi? Ở đâu rồi? Gã đây, chị ba rồi, chị ba đi. Nắm bù dự trước khỏi cái đá. Rồi, bù bù bù. Được, yêu thanh có dấu thanh. Cô dục tham gia luôn. Cô dục trong bò, cô dục nhà đá hả? Mình tệ nhất vừa không biết. Keo ở máu cô dục. Không. Rồi, mai đi. Rồi, tổng cộng 4 bắn. Bắn nhanh mà bắn u. Được, tiếp theo. Đây, tập nát số vào. Đây, rồi. Uống lấy dấu gì? Không, ba mươi đồng mấy nó thịt thua đây đất. Rồi, cái đó rồi. Ui trời, cái tính là toàn để nó công luôn. Ba mươi đồng heo. Hai, nó bằng không cho vui đâu trời. Ôm không của tôi. Tôi dài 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 con dao dài dài
số gì ở mình làm vua ăn rất mỏng cho bác tin nào không không tin nữa nhìn nào cao bằng chỉ là một lòng nhìn với thú này bằng hệ thỏ mình không trải phần mềm nữa và lên đã bắt một hay lắm ai không hết một không hết được mình biết nó mày nó cùng kia thì nó bật đã được bật lên mày ha đúng mày ăn wow. Clip của mình đến đây kết thúc nha, bye bye các bạn, bye bye các bạn.